about our central image. Và khi các bạn bắt đầu vẽ sơ đồ tư duy của mình thì việc đầu tiên mình cần làm đó chính là phải nghĩ về cái hình trung tâm của mình. So have everything ready on your workspace. Và các bạn phải có đầy đủ dụng cụ, những dụng cụ đó phải được đặt kế bên để mà mình có thể cần cái gì cái mình lấy cái đó liền. I'm going to draw some things with you. So I have my paper ready, I have my pens ready, and I will draw with you. Và thầy Marek cũng sẽ cùng thực hành với các bạn luôn. Cho nên là thầy cũng đã chuẩn bị sẵn giấy và bút của thầy. A3 paper if you can, but I understand that this is not a common size. So A4 paper is also okay. Như thầy Marek đã có chia sẻ với các bạn rồi, các bạn có thể sử dụng bộ giấy A3 tại vì nó sẽ có nhiều không gian, nhiều kích thước hơn. Nhưng mà nếu như mình không có giấy A3 có sẵn thì mình có thể lấy giấy A4 để mà mình vẽ, không sao hết nha. And if you need any school books that you're going to use to help with your mind map, have them ready to go. Và nếu như mà các bạn còn vẽ lại một cái mind map về kiến thức trong sách giáo khoa của mình thì mình sẽ đặt cái quyển sách đó kế bên để mình có thể tham khảo kiến thức để mà cho cái mind map của mình nó được chính xác thông tin. We now have to think about our central image. Rồi bây giờ là bước đầu tiên mình sẽ nói về cái hình ảnh trung tâm cho cái bài sơ đồ tư duy của mình. Remember what I said, not too big. Các bạn có nhớ không? Thầy đã dặn rằng là hình trung tâm của mình không có được quá lớn. Bạn nào nhớ được kích thước hình trung tâm của bộ giấy A4 này thì gõ xuống cho cô xem. When I give you the subject for our mind map today, I want you to try and draw a picture that reminds you of that subject. Rồi, cô thấy rất là nhiều câu trả lời nha. Đúng rồi, kích thước là từ 4 cho đến 4,5 cm. Và một lát nữa thầy Marek sẽ cho các bạn một cái chủ đề. Và khi mà các bạn vẽ hình trung tâm của sơ đồ tư duy, cái hình vẽ đó nó phải gợi nhớ hoặc nó phải liên quan hoặc nó phải thể hiện được cái chủ đề đó. Các bạn rõ ý này nha. Please try and use 3 or more colors in your central image. Và nhớ rằng là trong cái hình trung tâm đó các bạn phải vẽ và tô màu làm sao cho cái hình của mình có nhiều hơn 3 màu. Các bạn gõ xuống ý này cho cô nha. Nhiều hơn 3 màu. Just drawing a shape with words inside is not good. Nếu như mà các bạn không có vẽ cái hình trung tâm mà các bạn chỉ vẽ những cái hình như là hình tròn, hình đám mây, rồi hình vuông, xong rồi các bạn ghi vào những cái chữ ở bên trong cái hình như vậy á, thì hoàn toàn là không có đúng và không có tốt để mà có thể giúp các bạn hiểu và phát huy sử dụng được sơ đồ tư duy đâu. A picture will start your thinking, not words. Hình ảnh sẽ giúp cho các bạn kích thích và phát huy được cái trí tưởng tượng sáng tạo của mình nhiều hơn là so với lại những cái hình học, những cái hình cơ bản bình thường. So the central image for A4 paper, the smaller paper, is about 40 millimeters. Vậy thì là lúc nãy mình có cùng nhau ôn lại kiến thức rồi đúng không nè? Kích thước của hình trung tâm khi mà các bạn vẽ trên bộ giấy A4 thì nó sẽ từ 4 cho đến 4,5 cm. Sometimes I use a ruler to help me find the size of our central image. Thì thỉnh thoảng là thầy Marek cũng sử dụng cây thước đo để mà thầy có thể áng chừng được, thầy có thể đo được chính xác cái kích thước của hình trung tâm thầy cần vẽ là bao nhiêu. This is best, but a simple ruler is also okay. Hoặc là mình có thể sử dụng những cây thước khác nó có cái kích thước cho phù hợp cho khi mà các bạn vẽ sử dụng trên cái tờ giấy A3. On an A3 piece of paper, no bigger than 95 millimeters. Ai nhớ được kích thước của hình trung tâm khi mà các bạn sử dụng trên giấy A3 là bao nhiêu, gõ xuống cho cô xem. The central image is in the center of the page.
Đúng rồi, kích thước của hình trung tâm khi các bạn sử dụng và vẽ trên giấy A3 thì nó không được lớn hơn 9,5 cm, và vị trí của hình trung tâm đó các bạn phải đặt nằm ở ngay chính giữa của trang giấy luôn nha. This gives the opportunity for you to radiate your ideas in every direction. Tại vì là khi mà các bạn đặt cái hình của mình ở ngay vị trí chính giữa, ở ngay vị trí trung tâm đó đó, là tất cả những cái ý tưởng sẽ được tỏa ra từ các nhánh và từ khắp mọi hướng luôn. To get my picture in the middle, I just draw lines across the page and find the middle point, and that's where I start. Để mà các bạn sẽ biết được ở vị trí chính giữa của cái trang giấy này là ở đâu, thì các bạn sẽ vẽ hai cái đường chéo trên cái tờ giấy của mình, thì lúc đó nó sẽ giao nhau tại một điểm, thì ở cái điểm đó đó nó chính là vị trí trung tâm của cái tờ giấy của mình. If your image is too big, like this one, then there is not much room for ideas. Như các bạn thấy trên màn hình không, thì cái hình trung tâm mà thầy Marek đang chiếu đó là cái kích thước của nó đang lớn hơn 9,5 cm. Thế cho nên là nó đã không có còn nhiều cái chỗ trống nữa để mà các bạn có thể vẽ thêm những cái ý tưởng khác. This is the only reason that we have a small image. Và đó là tại sao mà các bạn thấy là tất cả những cái hình vẽ ở trên cái bài mind map này thì nó rất là nhỏ thôi. In this image, the size is almost perfect. Và ở đây là một cái ví dụ để các bạn có thấy được rằng là cái kích thước của hình trung tâm cho cái bài mind map này là hoàn hảo luôn, là xuất sắc luôn. If I put my circle over the top, Nếu mà thầy để cái khung hình tròn nó trên cái hình này nha, các bạn thấy không? I get two little feet at the bottom and some hair at the top. This is okay. Thì khi mà thầy án chừng cái hình tròn nó trên cái hình trung tâm, thì nó còn có hơi một chút xíu cái rìa tóc của em bé và hai cái chân ở dưới á, nhưng mà những cái chi tiết này là nó không sao, tại vì nó không có đáng kể. Also use 3 or more colors because it helps you to remember. Và nhớ nha, thầy Marek đã dặn đi dặn lại rất là nhiều lần là các bạn phải sử dụng nhiều hơn là 3 màu cho cái hình trung tâm của mình, tại vì màu sắc sẽ giúp cho chúng ta dễ dàng ghi nhớ được thông tin. These are good examples of central images. Và trên màn hình sẽ là các bạn sẽ thấy được là mình sẽ có hai hình trung tâm, và hai hình trung tâm này đã sử dụng nhiều hơn 3 màu. They both have a word inside the central image, which is okay. Thì các bạn thấy là hai cái hình này nè, nó cũng có được viết chữ ở trong hình, thì cái này là không sao hết. So I want you to draw a central image. Cho nên là thầy muốn các bạn sẽ thực hành và tập vẽ một cái hình trung tâm của mình. Think about the rules that I have already mentioned. Và cái hình trung tâm này là phải được áp dụng bằng tất cả những quy luật mà thầy Marek vừa dạy cho các bạn. But this is your early mind map, so it's okay to make mistakes as long as you learn from them. Nhưng mà cô biết rằng là trong lớp học này cũng sẽ có những bạn là lần đầu tiên học qua về sơ đồ tư duy, thì nếu như mà các bạn vẫn chưa thực hành được đúng, các bạn vẫn còn mắc những cái lỗi thì không sao hết ha. Mình nhận ra lỗi thì lần sau mình sẽ làm được tốt hơn. Remember 3 or more colors. Và nhớ nha, thầy đã nhắc lại rất là nhiều lần về cái ý là hình trung tâm phải có từ 3 màu trở lên. And remember to make the central image so it looks like the subject of the mind map. Và hình trung tâm khi mà các bạn vẽ nó ra cái hình đó, nó phải thể hiện được cái chủ đề của cái bài mà sơ đồ tư duy các bạn đang muốn nói về. I do a fun exercise with children in a classroom. Thầy sẽ có một cái bài tập rất là thú vị với là các bạn nhỏ về việc thực hành luyện vẽ sơ đồ tư duy. I give the children different books.
thầy sẽ đưa cho các bạn nhỏ những cái quyển sách có nội dung khác nhau. They then have to draw a central image which is about that book. Và các bạn nhỏ đó sẽ phải vẽ lại cái hình trung tâm về cái quyển sách đó. When the mind maps are finished, I put them all in a row. Thì khi mà các bạn vẽ xong cái hình trung tâm đó rồi đó, thì thầy sẽ lấy những cái bức hình đó, thầy đặt thành một cái vòng tròn. And then I put the books above them in different order. Xong rồi ha, cái thầy sẽ lấy tất cả những cái quyển sách hồi nãy đó, thầy đặt ở trên cái bài vẽ mind map của các bạn nhỏ, nhưng mà là nó không có khớp với nhau. I then ask the students to match the book with the mind map. Xong rồi sau đó là thầy sẽ có một cái trò chơi là các bạn nhỏ sẽ phải lấy cái quyển sách đó và đặt lại đúng cái vị trí của cái hình trung tâm mà các bạn nhỏ khác vừa vẽ. The ones that are easy to match with the mind map and the book means that the central image is very good. Và nếu như mà có một cái bài vẽ nào đó nó được đặt đúng với lại cái nội dung của quyển sách đó, thì tức là bạn nhỏ đã vẽ được ra một cái hình trung tâm, nó thể hiện được cái chủ đề của quyển sách đó rồi. You can use fun in your central image because that makes it more memorable. Hoặc là các bạn cũng có thể vẽ thêm những cái yếu tố hài hước, như là cái gì mà nó vui nhộn, mình thấy nó mắc cười, thì xong mình sẽ thêm những cái yếu tố đó vào trong cái hình trung tâm của mình. So the subject for your mind map that I want you to start is your favorite pet. Và chủ đề luyện tập của các bạn ngày hôm nay đó chính là các bạn sẽ vẽ một cái hình trung tâm nói về con thú cưng yêu thích của các bạn. It could be a cat or a dog or any other pet that you have or a pet that you just like. Và cái con thú cưng này nó có thể là bất kỳ con gì luôn ha, nó có thể là con chó, con mèo, con thỏ hay là con gì cũng được. Có thể là một con thú cưng nào đó mà các bạn đang có, hoặc là bạn chưa có nhưng mà bạn muốn có được nó, thì bạn cũng có thể vẽ hình trung tâm về con vật đó. Now, many students, when they're starting to draw their central image, they say to me, but I can't draw. Có rất là nhiều bạn học sinh sau khi nghe thầy Marek nói tới việc vẽ đó thì rất là sợ, xong rồi là sẽ nói với thầy là nhưng mà thầy ơi, con không có biết vẽ. I can't draw as well. Nhưng mà các bạn biết không, thầy Marek thật sự là thầy Marek vẽ cũng không có đẹp lắm đâu. So you can help yourself by copying images that you can find. Vậy thì là mình sẽ xử lý bằng cách nào đây? Mình có thể là vẽ lại, mình có thể sao chép lại những cái hình ảnh mà mình thấy. Your central image does not have to be a perfect image. Hình vẽ trung tâm của bạn không có cần phải là một cái tác phẩm nghệ thuật nào đó mà nó nhìn nó quá xuất sắc đâu. It just needs to mean something for you. Hình đó nó chỉ cần các bạn vẽ nó ra và các bạn cảm thấy nó có ý nghĩa với các bạn là được rồi. For some people, this picture here is a good picture to remind them of a pet dog. Ví dụ như các bạn có thể thấy rằng là trên màn hình mình sẽ có một cái hình của chú chó, nó rất là đơn giản đúng không nè? Thì cái hình này nó cũng sẽ giúp cho các bạn liên tưởng tới việc là con thú cưng của mình nó chính là con chó. For some people, just a picture of a bone is enough to remind them that the mind map is about a dog. Hoặc là nhiều khi mình không vẽ được con chó đi, nhưng mà mình cũng có thể là vẽ một cục xương thôi, thì cục xương nó cũng sẽ giúp cho mình liên tưởng, giúp cho mình nghĩ đến là cục xương là con thú cưng của mình, là đang nói về con chó đúng không nè? Quite often what I do is I will go on the internet and search for things like how to draw a dog. Vậy thì còn một cách khác nữa, các bạn có thể là lên trên internet
xong rồi các bạn vào Google, xong rồi các bạn sẽ gõ ra là cách vẽ con chó. And sometimes you can get some very, very good pictures that you can copy. Thì lúc đó là kết quả hiện lên trên màn hình ha, thì các bạn sẽ thấy là có rất là nhiều những cái gợi ý, những cái hình vẽ mà các bạn có thể vẽ lại từ trên đó. This is something I found about dogs and cats, and they are very easy to copy for your central image. Và các bạn nhìn lên trên màn hình nha, các bạn sẽ thấy là sẽ có đây là những cái kết quả mà thầy Marek đã tìm được ở trên internet khi mà thầy gõ cái cách làm sao để mà vẽ con chó, con mèo. Đó thì các bạn cũng có thể làm giống như thầy. I did a mind map about our pets. We have cats. Thầy đã có vẽ một cái bài sơ đồ tư duy nói về con thú cưng của thầy, và đó là con gì các bạn biết không? Là con mèo đó, tại vì thầy ở nhà thầy cũng có nuôi mèo nữa. My central image was just the picture I found on the internet that reminds me of our cats. Và đây là tác phẩm của thầy Marek. Đó, các bạn thấy không? Đó, thì thầy đã vẽ một cái hình trung tâm là một hình con mèo, đó rất là đơn giản thôi, mà hình con mèo này đó là thầy gõ ra ở internet xong rồi thầy vẽ xuống lại đó. It was very easy to draw and I used pencils to add color. Và thì sau khi thầy tìm thấy được cái hình đó rồi, xong rồi thầy lấy bút chì, thầy vẽ nháp trước, thầy vẽ xong rồi thầy lấy bút chì màu, thầy tô nó lên thì nó sẽ ra được cái hình như vậy. So I want you to draw just the central. Nên là bây giờ các bạn sẽ bắt đầu thực hành vẽ hình trung tâm của mình về con thú cưng yêu thích của mình nha. And then you can add color. Và sau khi các bạn vẽ bằng bút chì xong thì mình sẽ lấy cái bút màu của mình để mà mình tô màu cho cái tác phẩm của mình. Remember, your branches need to be attached to your central image. Các bạn nhớ nha, có một cái quy luật trong sơ đồ tư duy, đó chính là tất cả các nhánh của sơ đồ tư duy phải được chạm vào trong hình trung tâm. So it's very important that you have a shape that makes it easy for your main branches to attach to your central image. Cho nên là khi mà các bạn vẽ hình trung tâm của mình á, thì các bạn sẽ lưu ý thêm một cái điều nữa là mình sẽ vẽ cái hình của mình cho nó ra cái hình dạng làm sao để mà các nhánh có thể dễ dàng chạm được vào trong cái hình trung tâm. So when I choose an image, I think about this. Cho nên là khi mà mình lựa chọn cái hình á, để mà mình vẽ, mình sao chép lại đó, thì cũng phải lưu ý về cái điều này nha. There's the picture that I used. Rồi các bạn ơi, thấy rồi, cái hình con mèo đầu tiên là cái hình mà thầy đã sử dụng để thầy vẽ cho cái mind map của thầy đó. It was very, very easy to draw. Nó rất là dễ để mà mình có thể vẽ và copy lại cái hình này. So let's draw our central image, and I will give you between around 15 minutes to draw your central image. Và bây giờ là các bạn sẽ bắt đầu thực hành để mà vẽ cho cái hình trung tâm của mình theo những cái quy luật, những cái lưu ý mà thầy Marek đã dạy cho mình. Thì các bạn sẽ có khoảng chừng 15 phút để mà mình thực hành. Nhớ nha, sử dụng 15 phút này để mà tập trung thực hành và sử dụng lại những kiến thức mà thầy đã dạy cho các bạn nha. I suggest you use a pencil first to get the shape exactly the way you want it. Thầy có một lời khuyên rằng là các bạn nên vẽ nháp trước bằng bút chì để mà mình có thể biết được cái kích thước và cái hình dạng của cái hình trung tâm của mình, như vậy là nó có hợp lý chưa? If you make a mistake, you can just erase around your mistake. Nếu như mà mình cảm thấy cái hình đó là mình vẫn chưa ưng ý lắm thì mình lấy cục gôm, mình bôi đi những cái chỗ sai, xong rồi mình sẽ vẽ lại. When you are happy with your shape, use a pen or a pencil to make the final shape.
Và nếu như mà các bạn đã ưng ý với lại những cái đường vẽ bút chì của mình rồi thì mình sẽ bắt đầu mình dùng cây bút màu nè, hoặc là các bạn sẽ lấy những cây bút lông kim á, các bạn vẽ lên trên cái hình của mình để mà nó hoàn chỉnh hơn cái hình vẽ trung tâm đó. So now it is over to you. Middle of the page, not too big, central image that reminds you of your favorite pet. Rồi bây giờ sau đây là sẽ có những cái điều lưu ý cuối cùng các bạn cần nhớ nha. Đầu tiên là vị trí hình trung tâm phải ở chính giữa của trang giấy. Kích thước của hình trung tâm nó không được quá lớn nè. And in 10 minutes, I will have a look and we will then move to the next part of our mind map, and that is creating our primary branches. Và các bạn sẽ có khoảng 10 cho đến 15 phút để mà các bạn thực hành vẽ cái hình trung tâm của mình xuống tờ giấy đó. Và sau khi các bạn kết thúc cái phần này thì mình sẽ tiếp tục thực hành những cái phần tiếp theo của sơ đồ tư duy. So get to work, everyone. Rồi tập trung nha, tập trung để mà thực hành vẽ nha. Mình có bài vẽ, mình vẽ để mà mình biết là coi là mình thực hành đúng hay là mình thực hành sai, để mà mình còn đi tới quà nữa. Rồi nhớ nha, tập trung để mà vẽ xong rồi mình còn khoe tác phẩm của mình nữa. If people want to see my cat, say yes in the chat and I will get my cat and show my cat to you. Rồi ở đây có bạn nào muốn được chiêm ngưỡng con mèo thú cưng của thầy không? Nếu mà các bạn nào muốn thấy con mèo của thầy thì gõ yes để mà thầy sẽ khoe con mèo đó cho các bạn được thấy nha. Oh, many people have said yes. So let me go and find our cat. Okay, thank you, Marek. Rồi các bạn trong thời gian đợi thầy thì mình lo vẽ đi để mà một cái màn hình con mèo của thầy luôn. Đó, đây là con mèo của thầy nè. Ai thấy con mèo của thầy dễ thương quá, xong rồi gõ xuống là cute cute cho thầy biết xem. He is very, very big cat. Con mèo này nhìn nó như vậy thôi nhưng mà nó bự lắm ấy nha. There you go. Con mèo này nó cũng có nhiều lông lắm. Okay, keep drawing, keep drawing. Rồi, chiêm ngưỡng mèo xong rồi, quay lại việc của mình đi nào. Quay lại việc của mình, tập trung vẽ cho xong. Mình chỉ có khoảng chừng 10 phút rồi mà nãy giờ thì chắc hết khoảng 3 phút rồi đó. Rồi, nhớ vẽ nha. What's his name? His name is Shadow because he has dark parts of his fur that look like they're in the shadow. Con mèo của thầy tên là Shadow thì nó giống như là một cái bóng đêm vậy đó, tại vì cái màu lông của nó thì nó làm cho thầy liên tưởng đến cái việc là nó có thể xuất hiện nhảy ra từ trong cái bóng tối đó, thì đây là thầy đặt tên cái đó là Shadow. Thì cho nên là cái hình vẽ trung tâm của các bạn phải thể hiện được cái chủ đề, nhìn vào biết là các bạn đang vẽ cái con gì, nhớ nha. Rồi có bạn comment, có bạn cho cô biết là các bạn vẽ con sư tử luôn hả? Muốn nuôi sư tử hả? Không được. Ý cô nhầm là cái gì cũng được. Các bạn thích con gì mấy bạn vẽ con đó, muốn nuôi con gì thì vẽ con đó ra. Rồi các bạn vẽ nha. Phải vẽ mới nhớ bài được, chứ không có vẽ là không có nhớ bài đâu. Không có nhớ bài là không có quà. We have two cats. Thầy Marek trên màn hình thì thầy Marek sẽ có 2 con mèo. Các bạn thấy không? 2 con mèo đáng yêu quá chừng luôn. Tôi thấy là rất nhiều bạn vẽ chăm chú nè. Tốt lắm, cảm ơn các bạn. Những bạn nào chưa tập trung thì mình tập trung tranh thủ vẽ nha.
Ồ, các bạn vẽ con rồng luôn hả? Vẽ chó sói luôn hả? Đúng rồi, bạn cũng có thể vẽ con thỏ được nè, con thỏ cũng đáng yêu lắm bộ. Con heo luôn, thú vị quá vậy. Mình vẽ xong rồi mình tô màu cho cái hình đó, và cái hình đó nó phải là có nhiều hơn 3 màu nha. Kiểm tra lại hình của mình coi là nó có đủ nhiều hơn 3 màu chưa. Trời ơi, khủng long luôn. Linh cẩu nè, con trâu nè. Ôi, mấy bạn có nhiều ý tưởng, nhiều con vật thú vị quá à. Hà mã nữa. Phải con cá sấu nữa hả? Cá sấu mấy bạn nuôi ở đâu? Cá mập nữa. Rồi là những dân chơi táo bạo nuôi cá sấu, xong rồi muốn nuôi cá mập nữa, nuôi khủng long nữa. Ồ, ý tưởng này hay nè, vẽ con phượng hoàng luôn, thú vị quá. Các bạn ở ngoài Zoom, mình cũng tham gia lớp học và mình cũng thực hành vẽ cùng với thầy và các bạn khác luôn nha. Nếu mà bạn nào vẽ xong tác phẩm của mình thì cũng có thể giơ lên để mà cho cô và thầy Marek được xem là các bạn vẽ đã đúng chưa. Nếu mà có góp ý gì thì thầy Marek sẽ nói với các bạn để các bạn có thể chỉnh sửa cho cái hình của mình đẹp hơn. Còn những bạn nào mà chưa vẽ xong thì cứ tiếp tục vẽ đi nha. Oh, I can see a wonderful picture of a cat that somebody is showing me. Bravo, well done. Thầy có lời khen cho một bạn nhỏ nào đó mà thầy chưa kịp đọc tên, là bạn đó vẽ một cái con mèo nhìn rất là đáng yêu đó. Thì cho nên là các bạn cũng sẽ luyện tập thực hành vẽ, xong rồi mình sẽ còn kịp khoe với thầy nữa, đúng không? Rồi khoe với thầy mà tác phẩm của mình được khen tự hào lắm chứ bộ. Very, very good. Many people are showing me their central images and they are very good. Remember, keep it in the middle of the page. Thầy thấy rằng là có rất là nhiều bạn đang khoe với thầy về tác phẩm của mình. Thầy khen tất cả những cái hình này rất là tuyệt vời luôn, rất là đẹp và xinh xắn. Nhưng mà có một cái lưu ý rằng là các bạn nhớ nha, canh làm sao để cho cái hình của There's mình. a cat. It looks like a rabbit. That's a very good one. Thì thấy rằng là có hình có rất là nhiều con vật khác nhau, con mèo nè, rồi con thỏ nè, đó, rất là nhiều động vật khác nhau mà các bạn vẽ ra và các bạn cho thầy thấy. Dog house, very good. Có một con chó nữa, con chó ở nhà nữa kìa. Some of you are drawing so much better than what I can do. Rồi thầy bất ngờ rồi, vì là có rất là nhiều bạn nhỏ vẽ đẹp hơn cả thầy nữa. Somebody with the name Nguyen has drawn a cat
in a circle, and that is very, very good. Có một bạn nhỏ tên là Quỳnh, hay là cô đang đoán thôi, thì thầy thấy rằng là bạn này đã vẽ con mèo và con mèo đó được đặt ở trong một cái vòng tròn. Very good. Hamster. I like the hamster. And the dog. More cats. And I think a dog with a crown on top. That's wonderful. Rồi thầy thấy là đâu đó là có thêm những con mèo khác lại là xuất hiện, và thầy thấy có một bạn là vẽ con chó ở trên một cái nền cỏ. Các bạn vẽ vô cùng là xuất sắc, vô cùng là tuyệt vời. There's a cute rabbit as well that looks like it's purple color. Absolutely perfect. These are the ones that I like to see. You really do understand. Wow, somebody's just put up a picture of I think a dog with a bone in its mouth. Very, very nice. Có một bạn là vẽ được cả một cái hình có một con chó, xong rồi con chó đang ngậm một cục xương nữa. So many good pictures. Too many to respond, but I am very, very pleased. The work that you are doing is absolutely perfect, because you're not spending too much time on doing a central image, and the pictures that you've drawn immediately remind me of pets and animals. It doesn't matter what colors you use. If you use colors that you like, that is absolutely fine. You have done a very, very good job. Thầy Marek cảm thấy là vô cùng vui, vô cùng là hạnh phúc, và cảm thấy là thật sự rất là tuyệt vời, tại vì là các bạn đã có thể hoàn thành được cái hình trung tâm của mình chỉ vỏn vẹn là khoảng 10 phút thôi, đúng không nè? Mà các bạn đã vẽ ra được một cái hình nó được hoàn chỉnh, và khi mà thầy thấy được cái hình đó, thầy có thể ngay lập tức luôn tưởng tượng được, thầy sẽ biết được là con này là con gì, và nó sẽ là con thú cưng của các bạn nè. Và khi mà không có quan trọng là các bạn tô màu cho con mình cái con vật này là nó màu gì hết trơn á, miễn sao là các bạn cảm thấy là cái hình này nó có nghĩa, và thầy hiểu được là các bạn đã thành công rồi đó. Let's spend just a few more minutes on your central image, and then we will move to the next step. Và bây giờ thì mình sẽ còn lại một vài phút để mà cho những bạn nào chưa hoàn thiện thì mình sẽ tiếp tục hoàn thiện cái bức vẽ của mình, và sau đó thì mình sẽ đi tới một cái phần tiếp theo để mà hoàn chỉnh cái sơ đồ tư duy của mình nha. And if you haven't finished your central image, you can finish it later and then perhaps share it on my Facebook. Và nếu như mà khi mà mình bước tới một cái phần tiếp theo á, mà các bạn vẫn chưa có vẽ xong thì không sao hết. Thì một lát sau khi mà mình học xong thì mình sẽ hoàn thiện cái bài vẽ của mình sau. Và sau khi mà các bạn có một cái bài hoàn chỉnh rồi, mình có thể chia sẻ với thầy trên trang Facebook của thầy Marek được không nào? So a few more minutes and we'll move on. Rồi, các bạn sẽ có khoảng thêm chừng 2-3 phút nữa nha, tranh thủ thời gian để mà mình hoàn thiện cái hình vẽ trung tâm của mình. Các bạn nhớ nha, hình trung tâm của mình phải có từ 3 màu trở lên nha, thì như vậy là nó mới đúng với quy luật của hình trung tâm theo yêu cầu, theo quy luật của sơ đồ tư duy.
Nên là bạn nào kiểm tra lại là mình chưa có đủ 3 màu trở lên thì mình tô thêm, thì mình vẽ thêm cho cái hình của mình nha. Ba màu nhưng mà màu đen và màu trắng không được tính là một màu nha các bạn. Okay, let's now move to the next step. Rồi, bây giờ là mình sẽ tạm gác bút ha. Mình sẽ tạm gác bút để đó. Nếu mà chưa vẽ xong thì chịu khó để đó, yên đó để mình học tiếp cái phần tiếp theo của thầy Marek. Học xong rồi mình quay lại mình vẽ tiếp nha. I want you to think of 5 words, the most important words that you think about when you are thinking about your favorite pet. Bây giờ thì thầy Marek sẽ muốn tất cả các bạn suy nghĩ ra 5 từ mà những từ đó nó sẽ nói về con thú cưng của các bạn. The reason for this is these are going to be your main branches. Tại vì là 5 từ này nó sẽ tượng trưng cho 5 nhánh chính của các bạn. So just 1 minute and I want you to write 5 single keywords. Và các bạn sẽ có 1 phút để mà các bạn gõ xuống 5 từ để mà các bạn nói về con thú cưng của mình. Các bạn nhớ nha, 5 từ khóa thôi chứ không phải là 5 cụm từ hoặc là 5 câu nha. 5 từ thôi, các bạn sẽ gõ xuống cho cô coi và các bạn sẽ nghĩ được những 5 từ nào khi mà các bạn nhắc về con thú cưng của mình. Các bạn gõ xuống nha, 5 từ. Some keywords that I think about is loyalty. Hoặc ví dụ như là thầy Marek có thể nghĩ đến những từ như là lòng trung thành chẳng hạn. Hungry. Hoặc là đói bụng nè. Fluffy. Hoặc là cục bông gòn á, tại vì nó có nhiều lông đúng không? Như là cái lông nó cũng bồng bềnh, nó làm cho mình giống như là cục bông gòn vậy đó. That's the sort of thing I am looking for. Thì đó là những cái ví dụ mà thầy Marek có thể là ví dụ cho các bạn để các bạn có thể tìm ra những cái từ mà giúp cho các bạn nghĩ đến ngay lập tức, nghĩ đến. Have our main central image. Cho nên là khi các bạn đã hoàn thành được cái hình trung tâm của mình rồi, we need to start adding our primary branches. Thì các bạn sẽ bắt đầu thêm vào những cái nhánh chính và cái nhánh này nó sẽ chạm vào trong hình trung tâm của mình nha. I have used 7. Thì trong cái video thì thầy Marek đã vẽ tới 7 nhánh. And I place them around my central image evenly. Và những cái nhánh này đó thì thầy Marek đã đặt nó nằm ở xung quanh cái hình trung tâm của thầy. I also use a different color for each one. Và mỗi nhánh đó, các bạn thấy không? Mỗi nhánh thì thầy Marek đã sử dụng một màu sắc khác nhau. This is how I do it. Và ở trên màn hình là thầy Marek đang chia sẻ với các bạn cái cách làm sao để mà thầy từng bước vẽ để hoàn chỉnh được một cái sơ đồ tư duy. I do it in pencil first.
Đầu tiên là thầy sẽ sử dụng bút chì để mà thầy vẽ nháp trước cho cái bài sơ đồ tư duy của mình. Then, when I'm happy with everything, I go over the top with a ink pen. Và sau khi mà thầy cảm thấy là thầy hài lòng, thầy ưng ý với những cái đường nét, với những cái phác thảo của thầy trước đó rồi, thì thầy sẽ lấy cây bút mực hoặc là cây bút lông để mà thầy vẽ, thầy đồ lên trên những cái nét bút chì mà thầy đã vẽ trước đó. In this way, I can make sure my branch is the same length as my word and it looks neat. Tại vì là khi mà thầy vẽ nháp trước bằng bút chì á, thì thầy sẽ biết chắc chắn được là cái kích thước của nhánh và cái kích thước của từ khóa nó sẽ bằng nhau. Tại vì nếu như mà nó không có bằng thì thầy có thể kịp thời thầy sửa, thầy lấy cục cơm thầy bôi nó lại, và thầy cũng giúp cho thầy biết được là cái bài của mình á, thầy đang sắp xếp nó rất là gọn gàng. Cho nên là thầy sẽ luôn luôn vẽ nháp trước bằng bút chì. Once I'm happy with the ink I have put in, I get an eraser and I erase the pencil. Và một khi mà thầy đã vẽ lấy bút mực, có thầy đồ lên trên cái bài nháp bút chì của mình trước đó, cái chỗ mà thầy đã đồ lên rồi, I then continue. Vậy thế là thầy cứ tiếp tục cho những các nhánh còn lại thôi. You can see with my main branches and my patterns, I have used a pencil to color the background. Và các bạn có thấy không, ở những cái các nhánh chính của thầy á, là thầy có một cái chút xíu bút chì, thầy vẽ lên trên các nhánh chính đó. Some people say this is just play, it's silly, it's not serious work. Nhưng mà có một số người thì lại nói rằng là cái việc mà vẽ sơ đồ tư duy xong rồi vẽ vời như vậy á, thì nó chỉ dành cho con nít thôi. But this is not true. This is very important for remembering. Nhưng mà hoàn toàn là không phải như vậy ha các bạn. Khi mà các bạn thực hành cái việc vẽ sơ đồ tư duy như vậy á, thì sẽ giúp cho các bạn ghi nhớ được thông tin tốt hơn nè. So I want you to practice now drawing your main branches, but be careful the way you create your shape. Cho nên là bây giờ thầy Marek sẽ muốn các bạn thực hành bước tiếp theo, đó chính là mình sẽ bắt đầu mình vẽ thêm các nhánh chính cho cái bài sơ đồ tư duy của mình. Nhưng mà nhớ nha, khi mà các bạn vẽ các nhánh chính như vậy, các bạn cần phải lưu ý về cái hình dáng của các nhánh chính. Your branches should look like a cow's horn. Vì lúc này là cái hình dạng của các nhánh chính của các bạn vẽ ra đó, nó cần phải giống như là cái nhánh sừng trâu. Cái ý này quan trọng, các bạn gõ xuống cho cô nha. Nhánh chính là sừng trâu. Hình đó là các nhánh chính của thầy Marek vẽ là nó sẽ bắt đầu là hai cái điểm là to nhất. Thì sau khi mà cái lúc mà nó đi xa hơn ra thì là ở hai cái điểm này nó sẽ bắt đầu nhỏ dần, và khi kết thúc thì nó sẽ là một cái điểm nhọn nhất của cái nhánh đó. A nice way to think about this is a funnel for water. Và các bạn có thể là liên tưởng cái nhánh này nó giống như là một cái phễu vậy đó. But instead of the funnel having water, it is funneling your ideas. Nhưng mà thay vì cái phễu này đó dùng để mình lọc nước để cho nước nó chảy xuống, thì lúc này á, cái phễu này là để cho những cái ý tưởng, những cái idea của mình nó được tuôn trào ra. So you can finish at a point. Và các bạn có thể thấy rằng là trên màn hình những cái nhánh chính của thầy á, là cái hình dạng của nó là nó không có cái nào giống cái nào hết, nhưng mà nó đều có một điểm chung rằng là nó bắt đầu bằng hai điểm rộng nhất, và sau đó là nó sẽ thu nhọn dần, và nó ở cái điểm kết thúc thì nó sẽ là cái điểm nhọn nhất. You might be thinking about the patterns that you use inside the main branches. Và như các bạn cũng có thể thấy rằng là ở bên trong những cái nhánh chính đó
là nó sẽ có những cái họa tiết và hoa văn các bạn phải trang trí ở bên trong. You can use any pattern or shape you like. The reason we use them is because they become memorable. Và những cái họa tiết hoa văn mà các bạn trang trí cho nhánh chính của mình đó, là nó có thể bất kỳ những cái họa tiết nào mà các bạn cảm thấy thích hay các bạn thấy nó đẹp thì các bạn có thể vẽ vào. Tại vì là khi mà mình trang trí cho các nhánh chính của mình như vậy, nó sẽ làm cho cái bài của bạn trở nên là đáng nhớ hơn. These are just some of my ideas for branches. Và sau đây trên màn hình thì thầy Marek sẽ chia sẻ với các bạn một vài cái ý tưởng, những cái hoa văn họa tiết mà thầy sẽ trang trí cho các nhánh chính của mình. Sometimes when I have time, I just sit down and practice different patterns for branches and just see what I like. Và nếu mà thầy Marek có thời gian rảnh thì thầy sẽ rất là thích cái việc là thầy ngồi và thầy sẽ bắt đầu suy nghĩ sáng tạo xem là cái nhánh chính này mình cần trang trí nó bằng cái họa tiết nào nó sáng tạo hơn không, nó độc đáo hơn hay không. So let's spend 5 minutes drawing our 5 main branches evenly around your central image. Rồi bây giờ các bạn sẽ có 5 phút để các bạn thực hành vẽ ra 5 cái nhánh chính cho cái bài sơ đồ tư duy của mình. Và 5 cái nhánh chính này nó phải chạm vào trong cái hình trung tâm của mình. Và các bạn sẽ vẽ 5 cái nhánh chính đó liên tục cho cái hình trung tâm của mình nha. And then after that, we will have a break, and then a short break, and then we will extend our mind map. Và sau khi mà các bạn vẽ 5 phút thì các bạn sẽ có 10 phút để các bạn nghỉ giải lao. Và sau khi nghỉ giải lao rồi thì mình sẽ cùng nhau học thêm về những cái kỹ thuật để mà mình hoàn thành được cái bài sơ đồ tư duy của mình. Rồi, còn 5 phút nha, tập trung vẽ nha. Lúc nãy là cô thấy có rất là nhiều bạn comment gõ vào những cái 5 cái từ mà các bạn nói về con thú cưng của mình đó. Đó thì mình sẽ lấy những cái từ đó mình vẽ cho các nhánh chính của mình trang trí. Mình vẽ các nhánh phải là những cái nhánh sừng trâu nè. Sáu nhánh được nha Dương Lâm Anh Huy, không sao hết. Các bạn có thể ghi tiếng Việt hay là tiếng Anh cũng được, không sao. Không bắt buộc các bạn phải vẽ cái bài của mình bằng tiếng Anh đâu. Nếu mà các bạn giỏi tiếng Anh thì các bạn có thể ghi tiếng Anh, còn không thì cứ ghi tiếng Việt. Các bạn cũng có thể tham khảo ha, nếu mà mình chưa có ý tưởng, mình chưa có sáng tạo được những cái hoa văn mình sẽ trang trí cho nhánh chính của mình là gì, thì mình có thể tham khảo những cái hoa văn của thầy Marek rồi mình vẽ. Sau đó thì khi mà mình có thời gian và mình quen dần hơn thì mình sẽ bắt đầu mình sáng tạo ra những cái ý tưởng riêng của mình. Có thể là cho cô chiêm ngưỡng tác phẩm của mấy bạn được không? Nếu mà chưa vẽ xong thì cứ tiếp tục vẽ tiếp nha, không sao hết. Cứ tập trung mình thực hành,
mình chăm chú vào cho cái bài của mình. Khi nào mình hoàn thành xong thì mình khoe thôi, còn chưa xong thì cứ vẽ. Somebody just showed a picture done in pencil and it was very well done. Thầy có thấy là một vài bạn đã hoàn thành xong cái phần là vẽ nháp trước bằng bút chì rồi, thì thầy thấy là những cái phần phác thảo đó thì cũng rất là ok đó. Thầy thấy là thầy khen các bạn là good, giỏi lắm, tốt lắm, xuất sắc. There's a picture of a frog. I like that one. Có bạn là vẽ cả con ếch nữa kìa. There are some good branches being drawn. Remember, always widest at the central image going to a point. Và các bạn lưu ý nha, hình dáng của nhánh chính của mình á, hai điểm bắt đầu ở hai cái phần mà bắt đầu của nhánh chính nó phải luôn là rộng nhất, và khi mà nó đi ra xa thì nó phải thuôn nhọn và nó nhỏ dần, chứ nó không có được tự nhiên ở khúc giữa cái nó phình bự ra. Thì như vậy là nó đâu có giống cái phễu đâu, đúng không? Nó phải là nhỏ và nó thuôn nhọn dần. Các bạn lưu ý nha. Rồi các bạn sẽ nhìn lên trên màn hình để mà có thể theo dõi rồi thầy Marek hướng dẫn cách vẽ nhánh chính, cách nào là đúng và cách nào là sai, để mình có thể thực hành theo thầy nha. This is the correct way. Rồi, và hình dáng cuối cùng, rồi nó mới là chính xác cái hình dáng của cái nhánh sừng trâu. Còn những cái hình dáng mà trước đó đó, 3-4 ví dụ mà thầy đưa ra đó, thì đó là những cái ví dụ cho cái hình dáng nó bị sai. Các bạn nhớ ha. Mình xem lại một lần nữa nè. Này, đây là cái hình dáng sai nha, tức là tại vì nó đang bị phình ra ở giữa. All the ones that are wrong do not have a shape that is widest at the central image and then gets narrower to a point. Và cái đây là cái nhánh cuối cùng, là cái nhánh này nó mới có hình dáng chính xác là của một cái nhánh chính là hình sừng trâu nha mấy bạn. If you get some time, practice doing this shape. Nếu như mà bây giờ các bạn tận dụng cơ hội này để các bạn thực hành, và sau cái lớp học này các bạn vẫn tiếp tục để các bạn thực hành, thì là các bạn sẽ biết được cái cách để mình vẽ ra cho nó đúng với cái hình dáng nhánh sừng trâu là như thế nào. Okay, everyone, it is time to have a short break for 10 minutes, and then we will start extending our branches. Và bây giờ là các bạn sẽ có 10 phút để mà mình nghỉ giải lao. Và sau khi 10 phút này các bạn quay lại lớp học thì là mình sẽ bắt đầu mình lan tỏa cho cái bức tranh, cái bàn make up của mình nó ngày càng nhiều chi tiết hơn, và nó sẽ ngày càng được hoàn thiện hơn nha. Rồi, bye bye các bạn. Các bạn sẽ được nghỉ giải lao 10 phút. Sau 10 phút nhớ quay lại lớp học nha. Goodbye Marek.
Hello, welcome back everyone. Welcome back. Các bạn ơi, mình quay trở lại với lớp học rồi nha. Tới giờ vào lớp rồi. Okay, so we start. Do you hear me, Marek? Hello, Marek. Chắc là thầy Marek không có nghe cô rồi. Các bạn chờ cô một chút xíu ha, để cô liên lạc và cô kết nối với thầy. Chắc là có một cái sự cố trục trặc gì đó về kỹ thuật chút xíu, nên là thầy Marek không có nghe cô đang nói cái gì. Các bạn chỉ mình có một chút xíu trục trặc với kỹ thuật nho nhỏ thôi. Bây giờ là mình quay trở lại với lớp học và mình tiếp tục thực hành cùng với thầy nha. Okay, we now need to look at a few things. Before we start adding branches, I'd like to quickly talk about color. Và trước khi mà chúng ta thêm vào những các nhánh để mà làm cho cái bài sơ đồ tư duy của mình được hoàn thiện, thì thầy sẽ có. People ask me, what colors do I use for the branches? Có rất là nhiều người hỏi thầy là vậy thì là mình nên sử dụng màu sắc nào để mà cho cái bài sơ đồ tư duy của mình đẹp hơn? My advice is very simple. Lời khuyên của thầy vô cùng là đơn giản luôn. With branches next to each other, make sure there is strong contrast. Các bạn phải làm sao phối hợp màu sắc, làm sao mà cho tất cả các nhánh của mình á, các nhánh đó nó phải có một sự tương phản mạnh mẽ, thì nó sẽ làm cho cái bài sơ đồ tư duy của bạn được nổi bật hơn. For example, start with a warm color or a cold color and then choose the opposite for the next branches. Mình ví dụ ha, ví dụ là cái nhánh đầu tiên các bạn sẽ vẽ nó là một cái nhánh có tông màu nóng, thì cái nhánh tiếp theo á, là các bạn sẽ vẽ một cái nhánh có tông màu lạnh, hoặc là ngược lại, khi mà mình bắt đầu một cái nhánh là tông màu lạnh thì cái nhánh tiếp theo nó sẽ là một cái tông màu nóng. In that way, the branches stand out from each other. Vậy thì khi mà mình thực hành theo cái cách này á, thì tất cả các nhánh, các cái màu sắc trong cái bài vẽ sơ đồ tư duy của mình là nó sẽ trở nên vô cùng là nổi bật luôn. And the other thing I suggest for you is not to use a yellow pen. Và có một điều thầy muốn lưu ý và chia sẻ với các bạn rằng là mình không nên sử dụng màu vàng để mà mình vẽ màu cho nhánh nha các bạn. Yellow on top of white paper is very hard to read. Tại vì sao? Tại vì màu vàng mà các bạn vẽ trên một cái nền giấy màu trắng á, thì nó sẽ rất là khó để các bạn có thể đọc hoặc là thấy được cái hình vẽ của các bạn. Try using a different color. Thì các bạn có thể sử dụng những màu khác được mà, đúng không? Miễn sao là đừng có sử dụng màu vàng là được. So now we have our main branches. We now need to add branches for keywords that we think. For example, I have hungry. Và bây giờ là các bạn đã có được những cái nhánh chính trong cái bài sơ đồ tư duy của mình rồi, đúng không nè? Vậy thì từ cái nhánh chính đó là các bạn sẽ vẽ thêm những cái nhánh khác tỏa ra. Ví dụ như là các bạn có thể thấy là cái nhánh
Đói bụng của thầy cái nhánh hungry á, trên cái bài của thầy chiếu trên màn hình đó thì thầy có những cái nhánh khác tỏa ra. When I think of hungry, I think of food and water. Vì khi mà nói về đói bụng thì có rất là nhiều từ, những cái ý tưởng khác mà thầy có nghĩ về, ví dụ như là đồ ăn nè, hoặc là nước uống của con mèo. When I think of food, I think of biscuits and fish. Hoặc là khi mà nói về đồ ăn đi ha, mình sẽ bắt đầu nghĩ tới những thứ giống như là bánh quy nè, hoặc là cá. When I think of water, I think of fresh and clean. Và khi mà mình nói về nước á, thì mình nói tới là nước suối, nước khoáng hoặc là nước lọc. So what I would like you to do now is to start extending branches from your primary branches. Và bây giờ nhiệm vụ của các bạn là các bạn sẽ tiếp tục hoàn thiện cái bài của mình để từ các nhánh chính mà các bạn lúc nãy là các bạn đã vẽ rồi đó, thì các bạn sẽ thêm những cái ý tưởng tỏa ra từ các nhánh chính đó. Remember, the primary branches are not to be too big. Và các bạn nhớ nha, các nhánh chính á, là nó không có được to quá đâu. Otherwise, you will run out of room for your ideas. Tại vì nếu như mà các bạn vẽ các nhánh chính nó to quá đó, thì là nó sẽ làm cho các bạn không có còn đủ chỗ để mà mình vẽ thêm những cái nhánh ý tưởng khác nữa. So your task for the next 5 minutes is to choose one branch and start adding extra branches with keywords. Vậy thì là nhiệm vụ của các bạn trong 5 phút tiếp theo đó chính là các bạn sẽ vẽ thêm những các nhánh khác từ một trong 5 cái nhánh chính đó của mình, được chưa nè, bằng những cái từ khóa mà các bạn suy nghĩ và nó sẽ có liên quan tới các nhánh chính. Và nếu mà các bạn vẽ xong một nhánh rồi thì mình có thể tiếp tục với các nhánh thứ hai, thứ ba. So get to work and then show me your mind maps and I will have a look. Rồi bây giờ là cầm bút lên, bắt tay vào việc để mà mình thực hành nha, để mà 5 phút sau mình vẽ mình còn có cái để mà mình khoe với thầy nữa, đúng không nè? Rồi cầm bút lên, bắt đầu suy nghĩ từ khóa để mà mình vẽ các nhánh đó, được chưa? If your central image and primary branches are the right size, you should have lots of room for your extra ideas. Và nếu như mà các kích thước của cái hình trung tâm của bạn là đúng kích thước nè, kích thước của nhánh chính á, là nó vừa đủ nè, thì các bạn sẽ có rất là nhiều chỗ trống để mà mình có thể bổ sung thêm những cái ý tưởng khác và làm cho các nhánh của mình tỏa ra ngày càng nhiều hơn. I can see a picture of a cat with 5 branches and it looks very good. Thì thầy vừa thấy là một cái tác phẩm của một bạn nào đó vừa show lên ở camera với thầy, thì thầy thấy là hình này là một con mèo và nó có 5 nhánh chính. Đó, thì thầy thấy rất là xuất sắc. Và bây giờ là bạn sẽ tiếp tục thực hiện là làm sao cho các nhánh chính đó nó được tỏa ra thêm được nhiều ý nữa nha. There's another one of a fish, student 3208. I can see that mind map and it also looks very good. Remember, when you are putting keywords on a branch, it must go on top of the branch. Và thầy có thấy là bài vẽ của bạn có dấu báo danh là 3208. Thì 32 bạn này là vẽ có những cái từ khóa, xong rồi bạn vẽ thêm nhánh. Thì thầy có một cái ý muốn chia sẻ với tất cả các bạn luôn, là cái vị trí mà mình đặt từ khóa đó là nó lúc nào nó cũng phải nằm ở trên nhánh nha. Các bạn nhớ, các bạn gõ xuống cho cô nha, từ khóa trên nhánh, mình không có được để từ khóa nằm dưới nhánh đâu, nhớ nha. Student Kate, your main branches are not touching your central image, so extend them so they're touching the central image of your cat. Và thầy thấy là có một bạn nhỏ đã vẽ hình trung tâm xong rồi vẽ thêm nhánh chính, nhưng mà là cái nhánh chính này là nó chưa có được chạm vào cái hình trung tâm, cho nên là bây giờ là bạn sẽ nối
nối các nhánh chính đó làm sao mà cho nó chạm vào trong hình trung tâm, thì như vậy nó mới đúng với quy luật của sơ đồ tư duy nha. Student 1961 with the cat in the central image. Your main branches are too thin. So start thicker and get thinner and that will be perfect. Và một bạn có số báo danh là 1961 thì là thầy có góp ý cho cái bài vẽ của bạn là cái nhánh chính đó, là nó hơi mỏng và nó nhỏ, cho nên là bạn cần phải vẽ cho cái nhánh chính của mình nó phải bắt đầu là hai cái điểm bắt đầu nó phải là to nhất và nó phải là phượng nhất, xong rồi nó sẽ lúc đó nó mới nhỏ và nhọn dần nha các bạn. Student 0483, your mind map looks good. Và bạn có một số báo danh tên là 0483 tên là Trương Đức Anh, thì thầy có lời khen là bài vẽ của bạn nhìn rất là xuất sắc đó. Student 0437, it looks like one of your blue branches has more than one word, so be careful to use one word only, please. Bạn có số báo danh là 0437 tên là Nguyễn Vũ Diệu Vi, thì thầy có thấy là từ khóa của bạn á, ở cái nhánh là màu xanh dương á, là từ khóa bạn để trên nhánh là nó có vẻ như là đang nhiều hơn một từ rồi, thì thế cho nên là bạn phải chọn lại cái từ khóa của mình, đảm bảo làm sao mà nó chỉ có một từ xuất hiện trên nhánh của mình thôi nha. Student 6719, your mind map looks very, very good. Và bạn có số báo danh là 6719 tên là Thanh Ngân, thì thầy Marek có lời khen cho bài vẽ của bạn nhìn rất là đẹp và rất là xuất sắc. Just remember your second branch must be one line only, not a thick line. Nhưng mà có một lời khuyên dành cho bạn, thì là ở cái nhánh mà cấp 2 trở đi đó, thì bạn chỉ cần vẽ những cái nét đơn thôi, nó không có cần phải là những cái nét dày và to giống như là cái nhánh chính của mình đâu. But your mind map is excellent. Nhưng mà nhìn chung thì là bài vẽ của bạn là rất là đẹp rồi đó. Student 4574, nice work, good mind map. Và bạn có một số báo danh là 0474, thì là bài vẽ của bạn rất là đẹp, và thầy có lời khen cho bài của bạn vì sự nỗ lực của mình. I'm so sorry I can't make comment on all of them, but please share on the Facebook. There's so many here that are very, very good. Thì thầy biết là tất cả các bạn đã rất là nỗ lực để mà hoàn thành bài vẽ của mình, nhưng mà là thầy không có đủ thời gian để mà thầy nhận xét từng bài cho lớp học của mình được, vì lớp của mình đông lắm, quá trời bạn luôn, cho nên là sau cái lớp học này hoàn thiện xong bài vẽ thì hãy chia sẻ bài vẽ của mình trên Facebook với thầy Marek nha. Student 1752, your decorations and your main branches are really good. Bài vẽ của cô giáo viên có số báo danh là 1752, thì là bài vẽ, thầy có lời khen bài vẽ của cô nhìn rất là hài hòa và rất là đẹp ạ. Let me see. Student 1011, you have used all the rules correctly. All the colors and branches are the same. The decorations of your primary branches are also good. Mình có thể thấy là bài vẽ của bạn có số báo danh là 1011, thì bạn tên là Trương Ngọc Thanh Mai, thì thầy có lời khen rằng là bài vẽ này nè đã áp dụng đúng các quy luật mà thầy Marek đã vừa dạy, và màu sắc nè, về kích thước của các nhánh nè, về hoa văn của các nhánh chính nè, rất là hài hòa và rất là chính xác luôn. The main primary branches are a little bit too big, so next time please make them a little bit smaller, but good work. Nhưng mà có một cái lời nhận xét để mà lần sau bạn sẽ làm tốt hơn, đó chính là cái kích thước của nhánh chính á,
bạn nên vẽ cho nó nhỏ lại một chút xíu nữa, tại vì các nhánh kích thước của nhánh chính này nó đang quá to. Các bạn khác cũng xem và mình cải thiện cho cái bài vẽ của mình nha. Nhưng mà nhìn chung là đây là một cái bài vẽ rất là xuất sắc và rất là đẹp. Chúc mừng bạn. Student 3718. I really like your mind map. Looks really good. Bạn có số báo danh là 3718, Lê Nguyễn Thiên Ân, là bài vẽ của bạn rất là đẹp, rất là xuất sắc luôn. Wow, mình cho bạn một tràng pháo tay ha, rất là đẹp và hài hòa. Student 2453. Also, good central image, good main branches, and then branches that go from there also look very good. So well done. Và bài vẽ của bạn là 2453. Thì ra cái bạn này hồi nãy nói với cô là con vẽ con cá sấu đúng không? Là thầy có lời khen là cho cái hình trung tâm của bạn nè, và các nhánh chính của bạn là trang trí nhìn rất là đẹp, và ở những các nhánh mà tỏa ra đó thì nó cũng rất là tốt luôn. Và thầy có lời khen xuất sắc cho bạn. Chúc mừng bạn. Student 1017. Your mind map is starting to grow very nicely, but the purple branches at the bottom, be very careful about branches that go straight down because they can be hard to read. Bạn có số báo danh là 1017, tên là, để cô xem, tên là Trần Nguyễn Khách Phương. Thì thầy khen là bài vẽ của bạn rất là đẹp rồi đó. Nhưng mà có một cái điều lưu ý rằng là ở các nhánh màu tím thì là bạn đang vẽ các nhánh đó ở cái vị trí, ở cái hướng là nó thẳng đứng theo cái hướng đi xuống dưới. Thì là ở cái hướng như vậy á thì mình sẽ rất là khó để mình có thể đọc được cái từ khóa, cho nên là mình lưu ý ở cái vị trí này nha, mình né ở vị trí này ra. Student 1006. Your mind map looks good. Your branches look good. Just be very careful to make sure the branches are not too much up and down. Và But bạn good có work. Good và work. bạn có số báo danh là 1006. Bạn có thể cho cô xem lại bài của bạn được không? Cô cảm ơn bạn. Thì thầy nhận xét là bài của bạn rất là có nhiều màu sắc, rất là tốt rồi đó. Nhưng mà điều mình còn làm tốt hơn đó chính là bạn hạn chế vẽ ở những cái vị trí là nó thẳng đứng quá. Tại vì thẳng đứng quá như vậy á, thì sẽ rất là khó để mà có thể đọc được từ khóa, và mình không có xác định được đúng cái vị trí để mình vẽ cái từ khóa đó là ở cái hướng nào nha. Mình lưu ý cái trường hợp này để lần sau mình làm tốt hơn. Chúc mừng bạn. Student 1441. I really like your mind map. It's very good. Và bạn có số báo danh là 1441. Thì thầy rất là thích, rất là khen có lời khen cho cái bài vẽ mind map này. So many good mind maps. So now we need to move to the next thing we need to do. We've done central image. We've done primary branches. We've done secondary branches. Và bây giờ là mình sẽ cùng nhau mình ôn lại những cái kiến thức mà mình đã vừa được học nào, vừa được thực hành. Các bạn comment, các bạn gõ xuống cho cô coi các bạn đã học được cái gì, các bạn nhớ không nè. Đầu tiên là mình đã học về cách vẽ hình trung tâm đúng không? Và sau đó là mình sẽ học về cách vẽ nhánh chính. Và tiếp theo nữa là mình sẽ vẽ các nhánh cấp 2. So now we need to keep extending out. Just have a look at my video with my primary branches. I put a keyword, just one word. Và các bạn sẽ cùng xem video với thầy Marek. Và cái video này đó chính là thầy đã vẽ một cái sơ đồ tư duy nói về con mèo của mình. Thì ở trên cái video này, đầu tiên là thầy vẽ một cái hình trung tâm, sau đó là thầy sẽ vẽ trên các nhánh chính. Và ở trên các nhánh chính này thì thầy sẽ viết trên từ khóa. Và các bạn có thấy không, từ khóa của thầy là chỉ có một từ duy nhất thôi. So now I am adding branches, and when I think of keywords, I add the thoughts that come into my mind.
Và ở những các nhánh chính đó thì sẽ bắt đầu có thêm những các nhánh ý tưởng khác tỏa ra từ các nhánh chính đó. Look at how I am drawing my mind map. The words are very easy to read. Và các bạn có thấy không, ở những cái vị trí mà các nhánh nó được tỏa ra đó, thì những cái hướng đó đó là nó rất là dễ để cho mình có thể đọc được từ khóa, đúng không nào? It is easy to draw the branches so that they are almost flat and the words are easy to read. Can you please make their screen bigger? Okay. How does that look? Yes. Rồi, với cái màn hình video nó đã bự hơn một chút xíu rồi đó, cho nên là các bạn có thấy được là những cái từ khóa mà thầy vẽ ở trên các nhánh đó là nó rất là ngay, nó thẳng, nó nằm ở vị trí trên các nhánh, cho nên là các bạn có thể dễ dàng đọc được từ khóa, đúng không nào? Notice I have observed all the laws of mind mapping. Và các bạn có thấy được là ở những các nhánh chính đó là nó sẽ tỏa ra các nhánh cấp 2 và cái nhánh cấp 3. Branches are similar size to words. Và ở các nhánh đầu tiên là kích thước của từ khóa là nó phải là kích thước lớn nhất. Primary branches have the biggest words. Như thầy Marek có nói rồi đó, là các nội dung của nhánh chính nó phải là tiêu đề mục chính, tiêu đề quan trọng nhất. Thế cho nên là đó là lý do tại sao mà kích thước của nó phải là kích thước lớn nhất nha, kích thước từ khóa lớn nhất. The next branches, the words are smaller. Và ở các nhánh cấp 2 thì lúc này kích thước của từ khóa ở nhánh cấp 2 nó sẽ nhỏ hơn một chút xíu. And then all other branches are smaller again. Và ở từ nhánh cấp 3 trở đi thì kích thước của từ khóa nó sẽ nhỏ hơn so với kích thước của từ khóa ở nhánh cấp 2. The thick primary branch and then all other branches are just thin lines. Và từ nhánh cấp 2 trở đi, cái đường nét của các nhánh mà các bạn vẽ đó nó chỉ cần là nét đơn thôi. Các bạn không có cần phải vẽ nó thành cái nét dày hoặc là to giống như là các nhánh chính đâu nha. Different colors for each of the branches. Và các bạn thấy được không? Mỗi nhánh là sẽ có mỗi một màu khác nhau. So now you can see I have so much room to still add ideas because my central image and my primary branches are not too big. Và các bạn thấy không? Tại vì là thầy Marek đã vẽ cái phần trung tâm của mình nó không có quá to nè, và các nhánh chính nó cũng ở một cái kích thước nó vừa phải, nó cũng không có quá to luôn. Thế cho nên là thầy vẫn còn rất là nhiều chỗ trống để mà thầy có thể tiếp tục hoàn thiện thêm những cái ý tưởng cho cái bài sơ đồ tư duy của mình. We can now add extra things to our mind map. We can add codes. Và trong cái bài sơ đồ tư duy này thì mình có thể thêm thắt những cái nội dung khác. Ví dụ như là mình có thể thêm vào những cái biểu tượng, những cái mật mã cho cái bài sơ đồ tư duy của mình. And we can add links that link ideas together. Hoặc là các bạn có thể sử dụng những cái đường mũi tên để mà mình kết nối những cái ý tưởng mà nó có liên quan với nhau trong cái bài sơ đồ tư duy. Wherever we can, use pictures instead of words. Và khi mà các bạn có ý tưởng sáng tạo nào đó thì mình nên sử dụng hình ảnh thay vì là mình cứ phải trình bày quá nhiều từ khóa trong cái bài sơ đồ tư duy của mình nha. You don't have to be an artist. You can just draw very, very simple pictures. Các bạn không có cần phải là những người vẽ đẹp xuất chúng đâu. Mình chỉ cần vẽ những cái hình đơn giản thôi cũng được. Nhưng mà nãy giờ cô thấy là bạn nào cũng vẽ cực kỳ là tuyệt vời rồi. I have this video and many more videos on my Facebook page. Và ở trên trang Facebook của thầy đó
thì thầy đã có đăng tải rất là nhiều video để mà có thể hướng dẫn các bạn cách làm sao để mà vẽ sơ đồ tư duy cho nó được đúng theo các quy luật chuẩn quốc tế. These videos are short and just help you understand some of the rules. Những cái video này thì nó rất là ngắn, nó không có tốn quá nhiều thời gian để các bạn xem đâu. Nhưng mà khi mà các bạn xem video này, các bạn sẽ biết được cái cách cũng như là ôn lại cách làm sao để mà vẽ được sơ đồ tư duy đúng theo 5 quy luật. We now are in a position where we can continue adding small branches. When you think of new ideas, add them to your mind map. Vậy thì là hiện tại bài vẽ của các bạn đã đến một cái bước rằng là mình đã có thể thêm thắt những cái nhánh ý tưởng, những cái ý tưởng của mình vào trong cái bài vẽ của mình rồi, đúng không nè? So this is a checklist of some of the things you need to think about when you are doing your mind map. Rồi bây giờ là mình sẽ cùng nhau kiểm tra lại coi là khi mà mình cần vẽ sơ đồ tư duy có những cái điều gì quan trọng mà mình cần phải lưu ý, tại vì nó rất là quan trọng nha, cho nên các bạn phải tập trung nghe lại những cái bước này để mà mình coi là ngày hôm nay mình đã học được cái gì. Nhớ nha. Start with your central image. Đầu tiên là mình sẽ bắt đầu bằng một hình trung tâm. Remember, it needs to be in the middle of the page. Và các bạn nhớ rằng là hình trung tâm nó phải được ở vị trí nào, nhớ không? Gõ xuống cho cô nha. Then add your primary branches. Hình trung tâm nó phải được, đúng rồi, nó phải nằm ở vị trí chính giữa, nằm ở vị trí giữa của trang giấy. Và sau khi đã có hình trung tâm rồi, các bạn sẽ bắt đầu cho những cái nhánh chính nó dính vào, nó gọi là nó chạm vào trong cái hình trung tâm của mình. Start doing it in pencil, and then when you're happy with the shape, go over with a pen. Đầu tiên để mà mình vẽ nháp trước thì mình cần phải có bút chì. Mình lấy bút chì mình vẽ nháp, mình sẽ phác thảo trước cái bài vẽ của mình. Xong đó rồi mình cảm thấy là mình ok rồi, mình thấy nó tốt rồi, nó đẹp rồi thì mình sẽ bắt đầu lấy cái bút màu hoặc là bút lông mình đồ lên trên những cái đường nét đó. The next step, add patterns to your primary branches. Và tiếp theo là các bạn sẽ trang trí bên trong những cái nhánh chính đó bằng những cái họa tiết nè, bằng những cái họa văn, những cái hoa văn, làm cho các nhánh chính trở nên nổi bật và trở nên đáng nhớ hơn. Some people just like to use a solid one color, and that is okay. Và có một số bạn thì thầy Marek đã thấy á, thì thay vì các bạn không có trang trí bằng những cái hoa văn họa tiết, nhưng mà các bạn tô màu kính của cái nhánh đó thì như vậy cũng không sao hết nha. Như vậy là cũng được luôn, cũng được chấp nhận. Add keywords to your primary branches, the most important word for that group of branches. Và sau đó thì mình sẽ bắt đầu thêm từ khóa trong cái nhánh chính đó. Các bạn nhớ nha, nội dung của từ khóa ở nhánh chính đó, thì cái từ này nó phải là quan trọng nhất. Nên tức là nó giống như là một cái tiêu đề chính của cả một cái cụm nhánh đó, cho nên là mình phải chọn lọc từ khóa rất là kỹ cho các nhánh chính này. Now extend your branches in every direction with ideas. Rồi bây giờ là mình đã có được cái nhánh chính mình hoàn thành rồi, thì từ cái nhánh chính đó mình sẽ tỏa ra các nhánh khác như là nhánh cấp 2, nhánh cấp 3, nhánh cấp 4. Make sure your branches and your words are exactly the same color. Và nhớ nha, ý này quan trọng nè, các bạn phải đảm bảo với cô rằng là màu sắc của nhánh và màu sắc của từ khóa phải giống nhau. Các bạn gõ xuống cho cô nha, màu từ khóa giống màu của nhánh. And add pictures wherever you can. Vậy thì là sau đó các bạn vẽ nhánh và từ khóa xong rồi thì các bạn có thể vẽ thêm hình ảnh của mình, hình ảnh của cái bài vẽ sơ đồ tư duy, và cái hình đó nó có thể là ở bất kỳ đâu trong cái bài của mình. So for the next 10 minutes, please continue
extending your mind map with your ideas, and then share it with me, and I will make some comments for as long as I can. Và bây giờ là mình sẽ còn là bao nhiêu thời gian, còn khoảng chừng 10 phút nữa thôi, cho nên là phải trân trọng thời gian để mà mình tiếp tục mình hoàn thành cái bài vẽ mind map của mình, như là những cái gì mà thầy Marek đã hướng dẫn các bạn rồi đó. Vẽ thêm những các nhánh ý tưởng, cho thêm ý tưởng, cho thêm hình ảnh, cho thêm màu sắc. Xong rồi là nếu như bạn nào cảm thấy tự tin với bài vẽ của mình rồi thì hãy giơ cái bài vẽ đó lên để mà thầy Marek có thể là nhận xét nè, cho lời khen, hoặc là mình sẽ sẵn tiện khoe tác phẩm của mình cho các bạn bè khác được coi luôn. Okay, student number 5724. I like your mind map and your branches and your colors are good. Dạ, nhờ kỹ thuật share bài của bạn 5724 bạn Hà Ngọc Mai Hà, thì thầy Marek có lời khen là bài vẽ của bạn vẽ rất là tốt nè, thầy rất là thích những các nhánh chính của bạn, là màu sắc của bạn vẽ trong cái hình trung tâm nè. Make sure you only use one word per branch. Mà bạn Hà nhớ nha, trên các nhánh của mình nó từ khóa mà bạn sử dụng nó chỉ là một từ thôi, bạn không có được sử dụng những cái cụm từ hoặc là những cái từ nó quá dài cho các nhánh của mình nha Hà nha. Good work. Bạn Hà làm tốt lắm nè, chúc mừng bạn. Student 0881. Great mind map, good colors, good primary branches, beautifully drawn. Bạn có số báo danh là 0881 Trần Thanh Tuyền, là thầy có lời khen cho bài vẽ của bạn Tuyền là wow, vô cùng là rực rỡ màu sắc luôn đó, và bạn có hình trung tâm màu rất là đẹp nè. I notice on one branch you have Ho Chi Minh City, because that is the name of the city. That is okay. Và thầy có để ý rằng là trên bài vẽ của bạn Tuyền có một nhánh tên là thành phố Hồ Chí Minh, thì mặc dù cái chữ này nó rất là nhiều chữ, nhưng mà tại vì Hồ Chí Minh là tên riêng cho nên là điều này là chấp nhận được, không sao hết. On the other side, you have on one branch, play with me. Nhưng mà bên cạnh đó thì bạn có một cái nhánh, mà cả cái nhánh đó luôn, bạn ghi là play with me. That is 3 words. Chơi với Tuyền, chơi với mình, thì thầy thấy là cái ý này là nó có thể tách ra được thành 3 từ đó, cho nên là bạn trên cái nhánh của bạn là bạn đang sử dụng rất là nhiều từ khóa rồi đó. Be careful about this. Cho nên là mình hãy cẩn thận và lưu ý khi mà chọn lựa và viết cái từ khóa cho cái bài của mình nha Tuyền nha. Student 3154. Bạn có số báo danh là 3154 Đỗ Thùy Dương. That's looking very good. You are doing all the correct things. Và thầy khen là bài của Thùy Dương là làm rất là tốt rồi đó. When you draw a picture on your branch, try and use either a picture or a word, not both. Và Thùy Dương ơi, thầy có một cái lời nhận xét dành cho bài của bạn là với những cái nhánh mà bạn đã có từ khóa rồi đó, thì bạn không có cần phải vẽ thêm hình, và ngược lại nếu như mà bạn đã có cái hình rồi thì bạn không có cần phải vẽ thêm cái từ, không có cần phải viết thêm từ khóa nữa đâu nha. Student 3661. Very good mind map. Your green branch at the bottom is too vertical. Try and keep it going from one side of the page to the other, not up and down. Bạn có số báo danh là 3661. Bạn Tường Vi, bài vẽ của bạn Tường Vi là thầy có lời khen là cũng rất là tốt rồi đó, nhìn cũng rất là ấn tượng đó. Nhưng mà bài vẽ của bạn là đang có một cái nhánh màu xanh lá cây, tại vì là bạn vẽ nó ở cái hướng là nó thẳng đứng theo cái chiều mà đi xuống dưới á, thì thế cho nên là mình nhìn cái từ khóa đó mình rất là khó đọc. Vì thế cho nên là lần sau mà Tường Vi có vẽ đó thì mình lưu ý mình đừng có vẽ ngay cái vị trí đó nữa nha.
The patterns on your branches are very imaginative and very good. Và thầy cũng có lời khen cho từng video là những cái hoa văn và họa tiết bạn vẽ trong cái nhánh chính của mình nhìn nó rất là hài hòa và nhìn nó cũng có rất là sáng tạo nữa. Let me see. I've seen this one before and I like this one. Your doghouse image is very good. I understand what it means. And the patterns in your primary branches are very nicely done. Can you read the number? Oh, sorry. 0816. 0816. Rồi bạn có số báo danh là 0816 Phương Anh. Cô chào Phương Anh. Rồi Phương Anh là thầy có lời khen bài vẽ của con là vẽ hình trung tâm rất là ấn tượng, là bạn vẽ một con chó và con chó là nó đang ở trong một cái chuồng của nó. You've used keywords only, which is very good, and your colors are also well chosen. Và thầy có lời khen dành cho Phương Anh, đó chính là con đã phối màu cho cái bài vẽ của mình rất là hài hòa, rất là xuất sắc luôn. Và cái từ khóa mà bạn chọn cho cái bài vẽ của mình đó thì nó cũng rất là hợp lý, nó cũng đã đúng theo cái quy luật là mỗi nhánh là chỉ có một từ khóa thôi. You have also used a link at the bottom, which I think is very good. Và trong bài của bạn có một cái điểm rất là xuất sắc, đó chính là bạn đã sử dụng được cái đường liên kết trong cái bài sơ đồ tư duy của mình. Very well done. Student 2707. Bạn có số báo danh là 2707 Nguyễn Diệu Minh. Okay, the cat central image is good. I think you only need the cat and nothing around it. Some of the words on your branches are upside down. They need to be on top. Và thầy có lời nhận xét về bài vẽ của Diệu Minh, đó chính là bài vẽ của con á. Con có thể đưa bài Diệu Minh có thể đưa bài của con lên được không? Và bài của Diệu Minh đó là cái hình trung tâm của mình ha, là con mèo, là nó đã có cái hình dạng rất là ổn rồi, mình không có cần phải vẽ thêm cái đường tròn ở ngoài nữa ha. Và có thêm những cái nhánh mà Diệu Minh vẽ là nó đang bị ngược á, thì cho nên là Diệu Minh sẽ vẽ để mà cho cái chữ của mình nó phải nằm ở trên nhánh, tại vì nó đang bị ngược, cho nên là không có đọc được cái từ khóa. The branch patterns look very good. You have made a lot of effort with the patterns and I like them. Và Diệu Minh đã rất là nỗ lực để mà trang trí cho các nhánh chính của mình rất là đẹp. Những cái hoa văn của con là vô cùng là sặc sỡ và bắt mắt luôn. Cho nên là chỗ chúc mừng Diệu Minh, con đã rất là cố gắng trong bài vẽ này. Last one, I think, because we need to stop. This one here. Wow, what a great picture of a central image of a cat. Okay, Marek, can you read the number again? There is no number for this one. Hang on, can I see a number? No. I've got it on the, I've pinned it on the page, but there's no number. The name is spelled H-O and then T-H-I and then M-Y and then G-I-A-O. Okay. I don't know if that helps, but it's a picture of a cat. And what I wanted to say about this picture is you can use tones within one color that count as more than one color. So a light green, a dark green, for example. Và thầy có lời khen cho bài của một cái bạn mà
Hiện tại là ban tổ chức đang tìm cái tên của bài của bạn này để mà có thể cho tất cả chúng ta cùng chiêm ngưỡng. Thì thầy có lời khen là bài này của bạn là đã sử dụng màu sắc rất là hài hòa nè, tại vì là bạn đã sử dụng rất là nhiều những cái tông màu khác nhau đó, thì thế cho nên là đã làm cho cái bài của bạn nó có một cái sự có chiều sâu hơn, tại vì bạn sử dụng là màu xanh nhạt xong rồi thêm màu xanh đậm nữa, thì thế cho nên là bài của bạn á có rất là nhiều cái sự sáng tạo và màu sắc nó rất là hài hòa. Unfortunately, it is time for us to finish. Nhưng mà rất tiếc rồi, bây giờ chúng ta đã hết thời gian của lớp học rồi. Kỹ thuật ơi, có thể phiên giúp em bài vẽ của bạn Hồ Thị Mỹ Giao không ạ? Tại vì thầy có vừa có lời khen cho bài của bạn ấy cho nên là bạn có thể giơ bài vẽ của mình lên được không? Đây là cái hình trung tâm. Is it correct? Yes, that's the one. Đây là cái hình trung tâm mà thầy đã có lời khen cho cái bài của bạn Hồ Thị Mỹ Giao. Mặc dù là bạn chưa có hoàn thiện được những cái phần như là nhánh chính, như là các nhánh tỏa ra, nhưng mà cái hình trung tâm này là một cái hình trung tâm vô cùng là xuất sắc luôn. So there is a serious side to mind mapping. Và bạn này đã thực hiện được đúng cái kích thước mà cô thấy là bạn có vẽ cái đường mờ bút chì này để mà bạn canh được cái vị trí chính giữa, cũng như là cái kích thước của cái hình trung tâm. We can have a lot of fun drawing mind maps about our pets or our favorite things, but it will also help you a great deal with your schoolwork. Và thầy tin rằng là những cái phần mà luyện tập ngày hôm nay đã mang đến cho các bạn những cái niềm vui, những cái trải nghiệm để mà các bạn cảm thấy là việc vẽ mind map vô cùng là thú vị luôn. Nhưng mà ngoài ra thì bạn có thể áp dụng cái việc vẽ mind map vào trong những cái lớp học, những cái buổi học của mình để mà mình có thể vẽ lại những kiến thức. If you mind map a lesson or mind map a book, you are able to review and remember very easily. This is so important. Và nếu như mà các bạn có thể sử dụng mind map để mà mình vẽ lại những cái bài học hoặc là những cái kiến thức từ trong sách giáo khoa ra mà chúng ta học ở trên trường đó, thì sẽ giúp cho các bạn có thể ghi nhớ được kiến thức vô cùng là nhẹ nhàng. So keep practicing. Please keep practicing. You will find at the beginning it feels difficult. Và cho nên là điều quan trọng là gì các bạn biết không? Mình phải kiên trì luyện tập mỗi ngày nha các bạn. Tại vì mình chỉ có việc kiên trì thì mới giúp cho mình trở nên giỏi hơn mỗi ngày thôi, đúng không nào? But very soon you will find it getting easier and easier to do. Nhưng mà khi mà mình cố gắng kiên trì luyện tập mỗi ngày đó, thì mình sẽ cảm thấy cái việc vẽ mind map nó sẽ trở nên vô cùng là dễ dàng luôn. Có thể là lúc đầu các bạn tốn khoảng chừng 30 phút để mà các bạn vẽ một cái mind map, nhưng mà ngày nào các bạn cũng luyện tập thì bây giờ nó chỉ còn tốn của mấy bạn khoảng chừng còn 5 đến 10 phút nữa thôi, rất là nhanh để mà xong một cái bài mind map, đúng không nào? It will help you create new ideas. It will help you use the trillion brain cells that you have. It will help you become brilliant. Và sơ đồ tư duy sẽ giúp cho các bạn có thể trở nên tư duy sáng tạo hơn nè. Các bạn có thể tận dụng, có thể sử dụng được hết 1.000 tỷ tế bào của mình, và lúc đó là các bạn sẽ trở thành là những thiên tài. So thank you very much for joining my class. I hope you will benefit from mind maps. Thank you also to Kenny, who is so generous in allowing me to talk to you, and also everyone who helps translating beautifully. All helps me so much. Và thầy Marek đã có lời cảm ơn đến với tất cả các bạn đã tham gia buổi học ngày hôm nay. Các bạn đã tham gia với một tinh thần rất là nghiêm túc luôn, để mà thầy thấy được là các bạn tuyệt vời đến cỡ nào. Và Marek cũng gửi lời cảm ơn đến thầy Phong của chúng ta, vì thầy Phong đã kết nối thầy này để cho chúng ta có được những cái lớp học vô cùng là thú vị và bổ ích. Và thầy Marek cũng đã cảm ơn đến công ty Tâm Chiến Lực để hỗ trợ để mà đưa cái buổi học này đến với tất cả các bạn.
And thank you, my geniuses of the future. Và thầy gửi lời cảm ơn đến lại những cái vị thiên tài, tài năng trong tương lai. Rồi mình bắn tin với thầy nha các bạn. Mình gõ xuống phần chat là cảm ơn thầy Marek. Thank you Marek. Thank you. Thank you. Bye bye everyone. Goodbye Marek. Rồi, các bạn ơi, vậy là lớp học ngày hôm nay chúng ta đã kết thúc với thầy Marek rồi. Vậy thì mình sẽ cùng kiểm tra lại xem là mình đã học được những kiến thức gì để mà các bạn còn nhớ đến lại là cái phần quà, cái giải thưởng mà thầy Phong treo vào buổi sáng, các bạn có nhớ không? Rồi, ai nhớ cho cô là ai nhớ được cái giải thưởng mà buổi sáng thầy Phong còn treo cho các bạn là